Đây là câu chuyện về việc Triều Tiên đã mượn 1.000 chiếc xe Volvo từ Thụy Điển vào năm 1974, rồi quên trả tiền luôn cho đến tận bây giờ. Ít nhất là thời điểm video này ra đời vào năm 2025. Nhưng mà khoan, đừng nghĩ đây chỉ là một vụ nợ nần đơn giản. Câu chuyện này còn có cả những góc khuất ngoại giao, những chiếc xe bền bỉ như huyền thoại và cả sự kiên nhẫn đáng kinh ngạc của người Thụy Điển. Để hiểu rõ câu chuyện, chúng ta phải quay ngược thời gian về những năm 1970, một giai đoạn mà cả thế giới còn bị chia cắt bởi chiến tranh lạnh. Lúc đó Triều Tiên, hay nói một cách đầy đủ là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, đang nằm dưới sự lãnh đạo của Kim Nhật Thành, ông nội của ông Kim Jong-un bây giờ. Triều Tiên thời đó không hoàn toàn khép kín như ngày nay. Họ muốn chứng minh với thế giới rằng mình cũng có thể hiện đại hóa và cũng có thể làm ăn với cả khối phương Tây, chứ không chỉ dựa vào Liên Xô hay Trung Quốc. Kim Nhật Thành lúc đó có một tham vọng lớn, biến Triều Tiên trở thành một quốc gia công nghiệp mạnh mẽ. Để làm được điều đó, họ cần máy móc, công nghệ và đặc biệt là ô tô, thứ mà đất nước này vẫn còn thiếu. Hãy thử nghĩ như thế này, vào những năm 1970, đường phố Bình Nhưỡng chủ yếu là xe đạp, đôi khi có cả xe bò hoặc xe tải cũ kỹ từ Liên Xô. Muốn lên đời thì phải nhập xe xịn từ đâu đó. Và rồi họ nhắm đến Thụy Điển, một đất nước nhỏ ở Bắc Âu, nổi tiếng với sự trung lập, công nghệ tiên tiến và những chiếc xe Volvo bền bỉ. Ở bên kia địa cầu, Thụy Điển đang sống một cuộc sống yên bình của mình. Đây là đất nước của những cánh rừng tuyết phủ, những ngôi nhà gỗ và những phát minh làm thay đổi thế giới, trong đó có xe Volvo. Volvo thời đó đã là một thương hiệu danh tiếng với dòng xe Volvo 144, một chiếc sedan chắc chắn, an toàn và được quảng cáo là mua một lần dùng cả đời. Khi Triều Tiên gõ cửa muốn mua 1.000 chiếc xe Volvo, lại thêm cả máy móc khai mỏ nữa, thì người Thụy Điển đã đồng ý. Một đơn hàng lớn như thế không phải ngày nào cũng có, mà lại đến từ một nước như Triều Tiên. Tổng giá trị hợp đồng lúc đó là 73 triệu đô la Mỹ, số tiền khổng lồ vào thời điểm ấy, tương đương với vài trăm triệu đô la Mỹ ngày nay nếu mà tính cả lạm phát. Lúc bấy giờ, những chiếc xe Volvo 144 bóng loáng, sơn màu xanh lá cây đặc trưng của thập niên 70 được xếp hàng dài trên bến cảng Thụy Điển. Xe được chất lên tàu, vượt qua hàng nghìn km đại dương đến với Triều Tiên. Đây không phải là xe bình thường, mà là dòng xe Volvo tự hào giới thiệu với động cơ mạnh mẽ, thiết kế vuông vức và khả năng chịu đựng được mọi điều kiện khắc nghiệt. Ngoài 1.000 chiếc xe, còn có cả máy xúc, máy khoan và thiết bị khai thác mỏ từ các công ty của Thụy Điển khác. Tổng cộng đơn hàng này là một gói combo hiện đại hóa mà Triều Tiên mơ ước. Triều Tiên nhận hàng xong, họ rất hài lòng và họ đã chuyển những chiếc xe đi khắp nơi. Một số làm xe công vụ cho quan chức, một số chạy trên đường phố Bình Nhưỡng. Nhưng đến lúc thanh toán, Thụy Điển gửi hóa đơn thì Triều Tiên lại im lặng, không một đồng nào được chuyển về Thụy Điển. Thụy Điển ban đầu nghĩ chắc là do chậm trễ. Thời đó giao dịch quốc tế không nhanh như bây giờ, có khi phải chờ vài tháng để tiền qua ngân hàng. Nhưng rồi vài tháng trôi qua, rồi vài năm trôi qua cũng vẫn không thấy động tĩnh gì. May mắn thay, Thụy Điển có một lá chắn thông minh. Hợp đồng này được bảo hiểm bởi cơ quan tín dụng xuất khẩu Thụy Điển, gọi tắt là IKN, một tổ chức chính phủ chuyên hỗ trợ các công ty xuất khẩu. Khi Triều Tiên không trả, tổ chức này đã đứng ra bồi thường cho Volvo và các công ty khác, nên Volvo không bị thiệt hại trực tiếp về tài chính. Nhưng cái nợ đó không tự nhiên biến mất, nó chuyển từ Volvo sang chính phủ Thụy Điển. Nói cách khác, Triều Tiên giờ nợ chính phủ Thụy Điển và số tiền đó bắt đầu tích lũy lãi suất từ 73 triệu đô la Mỹ ban đầu, dần dần phình to lên qua từng thập kỷ. Giờ thì tới phần thú vị nhất, những chiếc xe Volvo 144 bây giờ đang như thế nào? Các bạn có đoán được không? Chúng không bị bỏ xó trong kho hay là bị phá hủy, mà vẫn chạy ngon lành trên đường phố Triều Tiên đến tận ngày nay. Đúng vậy, gần 50 năm sau, vào những năm 2020, người ta vẫn bắt gặp những chiếc Volvo xanh lá cây này lăn bánh ở Bình Nhưỡng, làm xe taxi hoặc xe công vụ. Những chiếc xe này, sơn có thể chóc vài chỗ, kính mờ đi vì thời gian, nhưng động cơ thì vẫn nổ đều, bánh vẫn quay mượt mà. Điều này chứng tỏ một điều, Volvo không nói đùa khi quảng cáo xe của họ là siêu bền. Nửa thế kỷ trong điều kiện thiếu thốn phụ tùng, thiếu bảo dưỡng chuyên nghiệp ở một nước như Triều Tiên mà xe vẫn sống sót thì đúng là huyền thoại. Có người còn đùa rằng đây là vụ trộm xe lớn nhất lịch sử, vì không chỉ lấy được 1.000 chiếc xe mà còn giữ được chúng hoạt động tốt đến mức Volvo phải tự hào dù họ cũng không muốn như vậy. Trong khi Triều Tiên vô tư dùng xe, Thụy Điển bắt đầu một chiến dịch đòi nợ kiên trì đến mức đáng khâm phục và khó tin. Từ năm 1974 cho đến nay, cứ mỗi 6 tháng một lần, Bộ Ngoại giao Thụy Điển gửi thư nhắc nhở đến Triều Tiên. Thư được gửi đều đặn như một nghi thức không bao giờ bỏ lỡ,
nhưng đáp lại chỉ là những sự im lặng. Triều Tiên không trả lời, không phản hồi, không gửi dù chỉ là một xu. Tính đến năm 2017, thời điểm báo cáo gần nhất mà mình tìm được, số nợ đã lên đến khoảng 330 triệu đô la Mỹ, tính cả lãi suất cộng dồn qua hơn 40 năm. Và nếu tính thêm từ 2017 đến 2025 với lãi suất trung bình, con số có thể chạm mốc 350 đến 400 triệu đô la Mỹ. Nhưng Thụy Điển vẫn không bỏ cuộc. Và ngạc nhiên hơn nữa, Thụy Điển còn giữ đại sứ quán ở Bình Nhưỡng. Đây là một trong số ít nước phương Tây làm được điều đó. Họ không chỉ gửi thư cho Bình Nhưỡng để đòi nợ, mà còn đóng vai trò trung gian ngoại giao giữa Triều Tiên và các nước khác như Mỹ hay là Úc. Có lần Thụy Điển còn giúp Mỹ đàm phán để thả một công dân bị Triều Tiên bắt giữ. Vậy nên, có người nói rằng vụ nợ này không chỉ là chuyện tiền bạc, mà còn là một phần của mối quan hệ ngoại giao kỳ lạ giữa hai nước. 330 triệu đô la Mỹ, thậm chí hoặc hơn, có thể là chi phí mà Thụy Điển chấp nhận để giữ một cầu nối hiếm hoi với Triều Tiên, một nước mà cả thế giới đều khó tiếp cận. Về phía Triều Tiên, họ có cái lý của mình. Vì Ikian đã bồi thường cho Volvo, nên về mặt kỹ thuật, về mặt số học mà nói, họ không nợ Volvo mà là nợ chính phủ Thụy Điển. Nhưng trong mắt thế giới, câu chuyện vẫn được gọi là Triều Tiên nợ Volvo, vì chính những chiếc xe Volvo là trung tâm của câu chuyện này. Tại sao ư? Vì Triều Tiên bị cô lập kinh tế, không có tài sản ở nước ngoài để bị tịch thu, và họ cũng chẳng sợ bị kiện. Chuyện này thì không chỉ là chuyện về xe và nợ, mà còn là một bài học về ngoại giao và kinh tế. Thụy Điển với tư cách một nước trung lập luôn cố gắng duy trì mối quan hệ hòa hảo với mọi quốc gia, kể cả những nước như là Triều Tiên. Việc họ giữ đại sứ quán ở Bình Nhưỡng và tiếp tục gửi thư cho thấy một chiến lược dài hơi, không phải để lấy lại tiền, vì ai cũng biết cơ hội đó là rất nhỏ, mà là để giữ một kênh đối thoại mở. Chuyện này nghe thì buồn cười, nhưng nó cũng cho ta thấy nhiều điều về thế giới. Thứ nhất, nó chứng minh Volvo không nói đùa khi quảng cáo xe của họ siêu bền, nửa thế kỷ mà vẫn chạy tốt ở một nơi khắc nghiệt như Triều Tiên. Hãy nghĩ mà xem, nếu bạn mua một chiếc xe hôm nay, liệu chiếc xe ấy có còn chạy vào năm 2070 hay không? Tiếp nữa, nó cho thấy sự kiên nhẫn đáng kinh ngạc của Thụy Điển, không kiện tụng ầm ĩ, không cắt đứt quan hệ, mà cứ âm thầm gửi thư đòi nợ suốt nửa thế kỷ. Đó là phong cách của một nước nhỏ nhưng rất nguyên tắc và điềm tĩnh. Câu chuyện này cũng để lại cho chúng ta nhiều câu hỏi thú vị. Nếu Triều Tiên một ngày nào đó trả nợ, họ sẽ trả bằng gì? Tiền mặt thì chắc là không. Vậy thì nhân sâm hay tên lửa? Và nếu Thụy Điển quyết định xóa nợ, liệu đó có phải là một chiến thắng ngoại giao cho Triều Tiên hay không? Hay Thụy Điển vẫn sẽ giữ cái nợ này mãi mãi như một kỷ vật lịch sử kể lại cho đời sau? Thậm chí có những tin đồn rằng trong số 1.000 chiếc xe Volvo đó, một vài chiếc từng được dùng để chở những lãnh đạo cao nhất của Triều Tiên đi thị sát. Nếu đúng như vậy thì những chiếc xe này không chỉ là phương tiện mà còn là một phần của lịch sử chính trị Triều Tiên. Nhưng tin thật hay giả thì chẳng ai xác minh được, vì Triều Tiên vốn là một chiếc hộp đen với thế giới bên ngoài. Vậy là chúng ta đã trải qua một hành trình lịch sử, từ một bản hợp đồng đầy hứa hẹn giữa hai nước xa xôi đến một khoản nợ kéo dài không hồi kết, và những chiếc xe vẫn lăn bánh như một minh chứng sống động. Còn bạn nghĩ sao về câu chuyện này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.